Xin chào đón quý vị đến với kênh YouTube Cuộc sống ở miền Trung nước Mỹ. Các con được nghỉ ở nhà vì bão tuyết, không cần phải đi học, cho nên đem đồ chơi ngay trong xóm luôn. Người Mỹ người ta rất thích tập thể dục như chạy bộ ở ngoài trời như thế này. Mặc dù mùa đông giá rét người ta vẫn chạy. Không cần phải đi đâu xa, cái chỗ này nó dốc ngay trong xóm luôn. Bữa nào mà có nhiều tuyết, cả nhà thường hay ra đây chơi. Somebody have to pull you.
Mệt rồi đi về thôi, ngày mai ra chơi tiếp. Có thể đi tìm cái chỗ nào có cảm giác mạnh hơn, dốc cao hơn thả xuống. Bye.